À quên, quên. À, mình cho ít ớt thôi được không? Dạ chó này không có cay đâu anh trai. Không cay hả? Dạ tại vì chó này em làm ớt sừng á. Để cho nó màu đẹp thôi. Tại sờ cay thôi. Dạ dạ. Chó này là ớt sừng, nó không cay. Cho màu nó đẹp lên.